Vâng, chúng tôi đã trở lại rồi đây. Chào mừng các bạn đến với chương trình chứng khoán không án của công ty chứng khoán Paitree. Trong tập 1 chúng ta đã bàn tới mã cổ phiếu của Thế giới di động. Khách mời ngày hôm nay của chúng ta như thường lệ, tôi rất mừng được rất là như thường lệ là anh Thành Thẳng Thắng. Chào anh. Theo những đánh giá triển vọng của anh về mã chứng khoán Thế giới di động thì tuần đầu tư vừa rồi của anh diễn ra thế nào? Tuần vừa rồi tôi nghĩ là một tuần khá nhiều biến động bởi cuộc bầu cử tổng thống Mỹ, nhưng rất may và cũng rất thuận lợi là cổ phiếu Thế giới di động rồi perform tốt. Vâng, ngày hôm nay ekip thực hiện chương trình của chúng tôi đã có chuẩn bị sẵn một điều thú vị bất ngờ ở cuối clip dành cho các bạn quan tâm đến mã cổ phiếu này. Nó sẽ là một thước đo, một cách nhìn nhận trực quan hơn về mã cổ phiếu này. Chúng ta có thể nghe những phân tích của chuyên gia tại đây, nhưng với chúng ta, với những người mới như tôi chẳng hạn, thì những chỉ số này hay những cách đánh giá này có thể vẫn xa xăm. Tôi cần một thước đo chính xác hơn và chúng ta sẽ dành sự bất ngờ đó ở cuối clip. Anh có thể giải thích lý do vì sao anh lại có niềm tin rất lớn vào mã cổ phiếu của Thế giới di động không? Thực sự thì Thế giới di động là cổ phiếu của một doanh nghiệp bán lẻ gần như là lớn nhất ở trên sàn chứng khoán hiện tại. So sánh với Masan thì họ mới bước vào thị trường bán lẻ từ khi họ mua lại, sáp nhập với lại Vincommerce, trong khi Thế giới di động thành lập từ những năm 2004, có một mạng lưới xuyên suốt toàn quốc với các hệ thống cửa hàng đại lý 3 chuỗi: Thế giới di động, Điện Máy Xanh, Bách Hóa Xanh. Chưa kể là họ rất có kinh nghiệm trong triển khai các cái hệ thống cửa hàng trên một quốc gia mà có tốc độ trung lưu đang lên, tốc độ đô thị hóa đang tăng và dư địa thị trường bán lẻ còn rất nhiều. Nói đến dư địa thị trường bán lẻ thì theo McKinsey trong báo cáo năm 2018 của họ, tổng giá trị thị trường bán lẻ ở Việt Nam hiện tại vào khoảng 108 tỷ đô, trong đó 3 mảng quan trọng nhất là mảng tạp hóa nhu yếu phẩm hay gọi là grocery chiếm 44%, gần một nửa, mảng điện lạnh, thiết bị đồ dùng trong nhà chiếm 18% và mảng thiết bị viễn thông chiếm 13%. Ba mảng ấy tổng hợp lại chiếm đến nửa giá, tức là khoảng 70 tỷ đô. Và trong cái hệ thống phân phối bán lẻ của Thế giới di động thì có cả 3 chuỗi cửa hàng cho 3 thị trường mục tiêu đó, bao gồm Điện Máy Xanh nhằm vào chuỗi điện lạnh, Bách Hóa Xanh nhằm vào chuỗi grocery nhu yếu phẩm, và thiết bị viễn thông rất nổi tiếng chúng ta đã biết nhằm vào mảng điện thoại, thiết bị phụ tùng liên quan. Vâng, thực tế thì đối với cá nhân tôi và với rất nhiều các bạn đang xem chương trình này thì rất có thể chúng ta chỉ biết đến Thế giới di động vì họ bán các thiết bị đầu cuối mà thôi. Nhưng trong phân tích của anh Thành ngày hôm nay thì chúng ta đang nhắc đến nhiều là Bách Hóa Xanh và Điện Máy Xanh. Vậy trong mô hình kinh doanh của tập đoàn này thì Điện Máy Xanh và Bách Hóa Xanh là những cái tên rất mới như vậy, đang đóng góp bao nhiêu phần vào thành công của Thế giới di động ngày hôm nay? Doanh thu năm 2019 của Thế giới di động là 106.000 tỷ, tức là gần 5 tỷ đô. Nếu mà ta tính gọi là già lên một chút là được gần 5 tỷ đô, so với lại tổng cái dư địa 108 tỷ đô của toàn thị trường là rất nhỏ. Mảng Thế giới di động, tức là mảng thiết bị đồ cuối như anh nói, thì họ hiện tại theo thống kê của họ, họ chiếm đến 55% toàn bộ thị phần. Tuy nhiên trong cái tỷ trọng của Thế giới di động đóng góp vào doanh thu của cả Thế giới di động thì chỉ chiếm có 27%, trong khi từ năm 2015 mảng này chiếm đến 82%, tức là tỷ trọng giảm xuống, mặc dù thị phần vẫn giữ nguyên. Tức là một sự chuyển dịch rất rõ ràng. Chuyển dịch rất rõ ràng. Và thực ra hiện tại mảng chiếm cái tỷ trọng lớn nhất trong doanh thu của Thế giới di động, chiếm đến hơn một nửa, chính là Điện Máy Xanh, chiếm đến 54%, tức là trong năm ngoái nó đóng góp hơn 50.000 tỷ. Và Bách Hóa Xanh thì mặc dù năm 2017 đã set up, đã hình thành, đã đóng góp được 2% doanh thu,
Nhưng đến thời điểm hiện tại thì mặc dù số lượng cửa hàng nhiều nhất đến 1.386 cửa hàng nhưng chỉ chiếm có 18% doanh thu, con số nhỏ nhất. Tuy nhiên đây cũng là mảng mà có nhiều tiềm năng nhất. Như chúng ta biết là 44% của miếng bánh 108 tỷ đô, tức là đâu đấy 56 tỷ đô, là một cái dư địa thị trường rất lớn để cho bánh hoa xanh chiếm lĩnh và đóng góp vào động lực phát triển. Vâng, như chuyên gia của chúng ta chia sẻ ngày hôm nay, cái thế giới di động có một văn hóa rất hay, là khả năng triển khai đồng bộ rất nhanh cái kinh nghiệm của họ khi bước vào bất cứ cửa hàng nào. Tôi có một thắc mắc ở đây, với kinh nghiệm bán thiết bị di động nhiều năm nay thì liệu có khi nào mà bạn có thể vào Bách Hóa Xanh để mua điện thoại tươi sống, hay là có thể sang thế giới di động để mua thịt cá ngoài một năm? Thực ra thì nếu mà xét đến logic của shop, gọi là triết lý shop in shop của thế di động, thì tôi nghĩ là có thể một ngày tương lai không xa, khi công nghệ thay đổi thì đề xuất của anh có thể trở thành hiện thực. Ngày xưa chúng ta chắc là không nghĩ là vào cửa hàng điện máy chúng ta mua được điện thoại di động, nhưng bây giờ chúng ta hoàn toàn có thể vào cửa hàng điện máy xanh mua laptop, mua di động của thế di động. Nhưng hiện nay thì thế di động lại phát triển nhiều hơn và tập trung nhiều hơn vào mảng bách hóa xanh hay điện máy xanh. Phải chăng đấy là tương lai của ngành bán lẻ? Tôi thì rất thắc mắc. Thông thường tôi dùng điện thoại, tôi có thói quen khoảng 2 năm sẽ thay một lần. Nhưng một cái máy giặt, với tivi chắc là tôi dùng đến lúc học. Thì liệu thế giới di động chọn cái mảng bán hàng gia dụng có phải là con đường đi đúng đắn, hay mục tiêu hướng tới xa hơn của họ là gì, và tại sao họ dần dần bỏ bớt trọng tâm vào trong ngành đầu tư thiết bị đầu cuối được không ạ? Thực ra thì như anh đã biết, tỷ trọng của ngành viễn thông trong cái tổng thị trường bán lẻ, tổng giá trị thị trường bán lẻ là rõ ràng thấp hơn ngành điện lạnh. Ngành điện lạnh lại thấp hơn ngành nhu yếu phẩm và thực phẩm, tạp hóa. Nên việc gọi là chuyển sang các thị trường lớn hơn đối với lại thế giới di động là một sự tất yếu để đạt được cái quy mô tăng trưởng như họ đã làm từ năm 2010 trở đi. Tức là câu hỏi của anh, tôi có thể hiểu rằng là thế giới di động đang làm mọi cách để bán được nhiều hàng hơn, vì họ đã chọn vào một cái mảng thị trường mà rộng lớn hơn, sức mua cũng nhiều hơn, nhu cầu cao hơn. Chính xác. Vậy theo anh, cứ bán hàng được nhiều thì là tốt hơn. Vậy thì nếu bán thật nhiều hàng nhưng không có lãi thì sao? Hoặc tỷ suất lợi nhuận trên một sản phẩm là rất thấp, thì việc bán nhiều hàng có ý nghĩa không? Bán nhiều hàng chắc chắn là một yêu cầu rất là quan trọng, đặc biệt là đối với lại một doanh nghiệp bán lẻ. Nhưng mà như chúng ta đã phân tích từ đầu đến giờ, doanh thu của thế giới di động mới chỉ gọi là tính cố lên thì mới khoảng hơn 5 tỷ đô trên cả một miếng bánh thị trường là 108 tỷ đô. Thế tức là sự hiện diện của họ trên thị trường có thể là trên sàn niêm yết thì là lớn, nhưng mà so với cả thị trường bán lẻ thì là nhỏ. Bây giờ họ phải tìm cách để làm cho sự hiện diện của họ trở nên lớn hơn, chân rết nhiều hơn, mạng lưới dày đặc hơn. Khi mà họ đạt một cái điểm gọi là điểm vượt qua một điểm break even, là khi mà họ có thể làm như Sony của Anh hoặc như Xiaomi của Trung Quốc. Khi đó thì họ mới có thể sử dụng lợi thế về quy mô của mình để áp đặt cái luật chơi của họ, để thu lại những cái lợi nhuận sau bán hàng của họ. Còn ở thời điểm bây giờ thì bán được nhiều hàng đã là rất tốt rồi. Tuy nhiên thì chúng ta là nhà đầu tư, chúng ta cũng giống như ông chủ thế giới động, kinh doanh vì lợi nhuận, chúng ta đầu tư cũng vì lợi nhuận, mà xét từ góc độ một doanh nghiệp, lợi nhuận không nhất thiết phải đi đôi với doanh thu. Đằng sau doanh thu còn nhiều yếu tố khác. Nếu như vậy, có thể nói là nếu bây giờ tôi lên sàn chứng khoán Việt Nam, tôi cứ tìm kiếm những công ty nào có doanh thu rất tốt thì đó đã coi là mã cổ phiếu có triển vọng cao của anh. Cái này thì chưa chắc. Doanh thu tốt nhưng phải đi đôi với lợi nhuận tốt. Lợi nhuận tốt lại phải đi cùng với giá tốt. Và rất hay, rất may là khá nhiều nhà đầu tư trên thị trường đã nhận ra điểm này. Nên một chỉ số đã được phát minh ra, tên là chỉ số PE. Vâng, anh có thể nói là PE viết tắt của gì không? PE tức là Price chia cho Earning per share. Price
chia cho earning per share. Vâng, đây là một kiến thức mới đối với tôi. Theo anh, đây là kiến thức cơ bản mà gần như nhà đầu tư nào cũng cần phải trang bị cho mình. Tôi nghĩ là đây là một kiến thức mà mọi nhà đầu tư nên biết. Tuy nhiên là biết được cụ thể, biết được hết ngóc ngách thì không nhiều nhà đầu tư biết. Nếu vậy chúng ta sẽ dành vài phút để tìm hiểu P/E là gì và tại sao nó quan trọng như vậy. Chúng tôi xin kính mời bạn Trang Trang Trẻo sẽ giúp chúng tôi tìm hiểu chỉ số P/E nghĩa là gì. P/E hay còn gọi là hệ số giá trên lợi nhuận một cổ phiếu. Đúng như tên gọi, P là giá trị thị trường của một cổ phiếu, E ở đây là EPS hay còn gọi là earning per share là thu nhập trên mỗi cổ phiếu, sẽ bằng tổng thu nhập sau thuế chia cho tổng cổ phiếu đang có trên thị trường. Thế thì EPS tăng có nghĩa là gì? Thứ nhất, tăng trưởng lợi nhuận doanh nghiệp tốt. Thứ hai, giá trị doanh nghiệp tốt. Thứ ba, cổ tức trên một cổ phiếu tốt. Thứ tư, khả năng giá cổ phiếu tăng rất tốt. Vâng, chúng ta vừa dành một chút thời gian. Tôi nghĩ là cũng nhanh thôi, nhưng chỉ số trên P khá hay và cũng khá dễ hiểu. Đối với tôi là một người hoàn toàn mới và có thể rất nhiều các bạn ở đây cũng chỉ thấy rằng là chỉ số này quan trọng thế nào. Thế nhưng hiện tại chúng ta đã biết chỉ số P/E là gì, nhưng chỉ số P/E nào là tốt? Có phải là chỉ số P/E càng cao thì càng tốt không ạ? Chắc chắn thì không phải. PE là một cầu nối, P tức là giá, giá thì do thị trường quyết định, trong khi E là lợi nhuận của doanh nghiệp trên từng cổ phiếu. Đây là một cầu nối giữa sự định giá giữa thị trường và năng lực nội tại của doanh nghiệp. Khi chia P cho E thì chúng ta có được mức lợi tức của từng doanh nghiệp, từng cổ phiếu một. Mức lợi tức này càng cao thì càng tốt, tức là PE càng thấp thì càng tốt cho nhà đầu tư. Nghĩa là earning per share càng cao thì càng tốt và P/E thì càng thấp là càng tốt. Đúng, chính xác. Vâng, đó là một thông tin rất quan trọng. Chúng ta có thể biết chỉ số P/E, chỉ số cơ bản. Thế nhưng áp dụng như thế nào thì phải có anh Thành thẳng thắn đây. Hôm nay tôi mới hiểu điều đó. Nếu không tôi cứ áp dụng là giá cao thì tốt và P/E cao thì tốt, thì tôi cũng rời khỏi thị trường nhanh thôi. Chúng ta đang có một chỉ số, chúng ta đã nói về doanh thu. Vậy thì chúng ta sẽ cần một ví dụ. Nếu tôi đã biết thế giới di động, đã biết chỉ số P/E của thế giới di động rồi, nếu tôi mang ra so sánh một đại gia khác trong cùng ngành, có thể không phải Việt Nam, chúng ta sẽ cùng nói về chuỗi siêu thị bán lẻ lớn nhất thế giới, Walmart. Theo anh thì cái sự so sánh giữa P/E của Walmart và thế giới di động liệu có mang lại cho chúng ta một cái nhìn rằng là mã cổ phiếu nào thì hấp dẫn hơn không? Thực ra thì nếu mà để so sánh được thế giới di động với một mô hình kinh doanh tương tự với họ thì rất là khó, bởi vì là mô hình kinh doanh của thế giới di động là khác biệt hoàn toàn. Nhưng mà nếu mà so với những cái nhà bán lẻ mà đã bao gồm hàng hóa của họ, hàng hóa tương tự với thế giới di động trong rổ của họ, thì ở đây tôi có tìm được một số dữ liệu bao gồm Walmart, Best Buy và Amazon. Đây mời chúng ta cùng xem. PE của thế giới di động ở đâu đó khoảng 13, trong khi ở Walmart bây giờ là 21,77, tức là mỗi cổ phiếu thế giới di động đem lại nhiều lợi nhuận hơn cho nhà đầu tư so với cổ phiếu của Walmart. Tất nhiên sự so sánh này có thể là hơi khập khiễng vì môi trường kinh doanh ở mỗi nơi khác nhau, lợi tức hay là lãi suất cũng khác nhau. Tuy nhiên nếu bạn mua thế giới di động thì đâu đó là lợi nhuận trên cổ phiếu của bạn sẽ lớn hơn Walmart, lớn hơn rất nhiều so với lại Amazon. Amazon bây giờ thì khoảng hơn 80 và lớn hơn rất nhiều so với cả Best Buy. Best Buy bây giờ là 19,84, tức là gần 20. Vậy là thế giới di động so với lại các cái đại gia bán lẻ là đang được định giá ở mức giá thấp hơn nhiều. Nghĩa là và chứng khoán này rất có triển vọng để mang lại nhiều lợi ích hơn, nhiều lợi nhuận hơn. Vì P/E đang rất thấp. Nếu môi trường kinh doanh của chúng ta tương tự như những nhà bán lẻ mà tôi vừa nói tới thì chắc chắn là mua thế giới động đem lại nhiều lợi nhuận hơn so với mua các cổ phiếu kia. Cảm ơn chia sẻ của anh. Tôi đến ngày hôm nay tôi mới hiểu là tại sao anh Thành thẳng thắn của chúng ta lại đặt rất nhiều niềm tin vào thị trường như vậy. Từ tập 1 chúng ta đã nói về mô hình kinh doanh, về đội ngũ lãnh đạo, về văn hóa công ty. Ngày hôm nay chúng ta nói về các chỉ số, về các phân khúc thị trường mà họ nhắm tới và cái triển vọng tương lai. Và cuối cùng rất quan trọng, hôm nay chúng ta tìm hiểu chỉ số P/E. Từ đây tôi có thể
tự tin vào đọc thông tin của một mã chứng khoán. Và thứ đầu tiên tôi tìm chắc là VGD, nhưng tôi tin là VGD chưa đủ để đánh giá hoàn toàn một mã cổ phiếu. Theo anh thì ngoài VGD ra, điều gì là quan trọng nhất khi chọn một mã cổ phiếu? Thực ra thì hầu hết các nhà đầu tư đều quan tâm đến PE đầu tiên. Tuy nhiên thì PE, như tôi đã nói, thì E là yếu tố mà nội tại doanh nghiệp đem lại, và có rất nhiều chỉ số khác có thể quyết định E, có thể tác động đến E. Ví dụ như là chỉ số trong năm tới rất quan trọng luôn. Chính xác. Chỉ số này anh nghĩ rằng là mất bao nhiêu thời gian để lĩnh hội cho một người mới như tôi? Tôi nghĩ là với khả năng của anh thì chỉ mất một vài năm thôi. Vâng, chúng tôi sẽ cố gắng đi cùng các bạn. Chương trình này chúng ta sẽ kéo dài nhiều năm để chúng ta có thể tìm hiểu và đánh giá một mã cổ phiếu theo một cách khách quan nhất. Chúng tôi xin hẹn các bạn ở phần sau để tìm hiểu chỉ số rất quan trọng ảnh hưởng tới Y là gì. Tôi cũng đang rất là tò mò, vì cho đến trước câu hỏi đó tôi vẫn tự tin rằng là có thể tôi đã biết là một mã cổ phiếu nào đó tốt, nhưng tới hiện tại tôi lại cảm thấy rằng tôi chưa biết gì cả. Vâng, xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại. Nếu các bạn có câu hỏi nào hãy comment ở dưới, chúng tôi sẽ rất vui lòng trả lời trong chương trình sau.